Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh tằm nha, ăn với bì thịt, chan thêm nước cốt dừa và nước mắm chua ngọt nữa. Bánh tằm một món bánh dân dã nhưng mà ăn rất là ngon. Với cái cách pha bột này thì bánh của mình dù để nguội hoặc là để qua ngày nó vẫn mềm dẻo, nó không có cứng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Ở đây là mình dùng nửa ký thịt nạc đùi ha, nạc đùi có da luôn á. Thì các bạn dùng ba rọi cũng được hoặc là thịt đùi cũng được nữa. Và bên đây là mình có đường, muối và một ít bột ngọt nữa để mình nêm. Hành tím và tỏi mình đã băm sẵn rồi nè. Rồi bây giờ các bạn cho vào đây khoảng 2 muỗng canh nước tương. Mình thêm vào đây 1 muỗng canh rượu mai quế lộ cho nó thơm nha. Không có thì dùng bột ngũ vị hương cũng được nữa. Hành tím và tỏi cho vô hết luôn. Gia vị mình cũng nêm vô luôn. Rồi trộn đều lên. Gia vị thì mình nêm vừa vừa thôi ha, để chút nữa mình khìa lên cái miếng thịt của mình nó đậm đà đó. Trộn xong thì mình áp chảo luôn, có thể ướp khoảng 10 phút cũng được hoặc là 15 phút gì đó. Rồi hãy cho vào trong chảo, vậy thì thịt nó thấm nó ngon hơn. Các bạn để cái chảo cho nóng nha, không có cần cho dầu gì hết á, tại vì cái miếng thịt nó cũng ra mỡ. Các bạn chỉ cần để lửa lớn mình chiên áp chảo vậy nè. Cái nước gia vị này thì mình thêm vào đây một ít nước dừa tươi nữa để mình khìa cho nó ngon. Các bạn sấy cho nó hơi xém xém để nó bay cái mùi thơm lên thì hãy cho nước dừa vô. Nước dừa tươi không có thì dùng nước lọc cũng được. Đây mình để lửa lớn nha, nó thấm nước dừa. Thêm vào đây một ít nước màu đường nữa. Đây nước màu mình tự thắng nè, thắng bằng đường thốt nốt á. Các bạn vẫn để lửa lớn luôn ha, cho miếng thịt đó nó rim nó thơm. Có cái nước màu vô thì thịt nó sẽ có màu đẹp hơn, còn không có thì các bạn để lửa nhỏ. Mình rim từ từ với nước dừa tươi thì chút nó cũng lên màu Rồi để lửa nhỏ đây cho nó chín. Quay qua đây thì mình dùng 100g bột năng, 100g bột nếp và đây 150g bột gạo, chút muối. Và pha bột luôn ha, các bạn sẽ cho 100g bột năng cùng với cái phần 150g bột gạo là 1 chén muối nè, còn bột nếp mình để lại. Trộn sơ qua cái nha, cho bột nó đều, rồi mình hãy nấu nước sôi. Mình cho vào đây 300ml nước sôi ha, nước sôi bốc khói luôn, cho trực tiếp vô liền, không thôi là bột nó sẽ bị chảy. Các bạn làm vậy bột nó không chảy, nó lấy trùng thì khi mà mình tạo hình bánh nó sẽ dễ dàng hơn. Bột mà các bạn làm bằng nước sôi vậy nè thì khỏi cần phải bắt lên trên bếp luôn. Mình trộn đều rồi sau đó hãy cho bột nếp vô, tại vì bột nếp không có cần nước sôi, chỉ cần nước ấm nóng. Thì mình làm vậy bột của mình nó nhanh mịn lắm và nó nguội bớt, mình cũng nhồi nó dễ hơn nữa. Đây cũng chính là cái mẹo nè, giúp cho bánh của mình nó ngon, không hề bị cực khi mà mình nhồi bột luôn á. Nó ấm nóng, các bạn nhồi chút xíu là nó dẻo có thể thoa chút xíu dầu ăn vào trong tay đó, mình nhồi nó dễ hơn. Bột lúc này nó đã dẻo mịn vậy nè. Bây giờ mình thoa một chút xíu bột khô vào tay rồi cái mình sẽ tạo hình. Các bạn sẽ xe ra những cái sợi bánh, những cái sợi bánh tằm trắng, bánh tằm để mình ăn với bì thịt thì mình làm màu trắng. Còn nếu các bạn ăn với nước cốt dừa có thể pha thêm nước lá dứa hoặc là cái nước lá mơ ăn ngon lắm các bạn. Với cách làm này dù là bánh ngọt hay là bánh mặn gì cũng ngon. Và nhớ là mình thoa chút xíu bột nha. Mình làm xong hết rồi nè, được nhiều lắm luôn Còn nếu mà các bạn không có xe vậy thì mình cán mỏng ra, cái mình cắt sợi, sau đó thì mình xe lại chút xíu thì hai cái đầu nó vẫn nhọn, cái bánh tằm nó vẫn đẹp nha. Mình thoa chút xíu bột năng thì cái bánh của mình nó không có bị dính lại với nhau, khi mà các bạn luộc nó cũng rời ra. Đó, nhìn ngon quá ha. Nhìn cái sợi bánh nó hấp dẫn ghê luôn nó có hai cái đầu Rồi bây giờ sẽ đem đi luộc nè. Bắt sẵn nồi nước cho nó sôi, các bạn sẽ thả vô. Nhớ là phải sôi hả, thả không thôi bột nó không có được rời ra đó, nó dễ bị dính lắm. Khuấy đều một cái nè, rồi cái để lửa nhỏ cho nó chín. Phần bột mình luộc khoảng 5 phút thôi là nó chín nó nổi đều lên trên mặt hết, vậy là được. Các bạn để lửa vừa vừa để cho nó đừng có bị trào bọt ha. Rồi bây giờ mình sẽ vớt nó lên.
thả qua bên cái thau nước để mình rửa lại cái phần bột nó không có bị hôi bột. Vớt lên hết luôn, cứ thả qua đi ha, các bạn rửa lại vậy mình để nó không có bị hôi. Vừa là bánh canh vừa là bánh tằm. Vớt ra rồi á, cho nó ráo cái phần nước ha, để yên vậy nè cho nó ráo thì cái sợi bánh nó mới ngon. Đây á, là vậy mình ăn cái bánh tằm bì cho nên nó là mình sẽ thêm vào trong đây khoảng 1 muỗng canh dầu hành phi ha, để cho nó đừng có bị dính á. Ngoài cái cách luộc thì các bạn hấp cũng được nữa, nhưng mà hấp á, trước khi hấp thì các bạn phủ chút dầu ăn vào trong cái sợi bánh, khi mà nó chín mình gỡ nó ra nó dễ. Quay trở lại phần thịt hồi nãy giờ mình khìa với lửa nhỏ trên bếp, bây giờ nó cũng cạn vậy nè. Các bạn thấy nó lên màu rất là tươi luôn ha, nhìn cái miếng thịt hấp dẫn quá chừng luôn. Thịt nó nguội thì bây giờ mình xắt nó ra, để chút nữa mình trụng bì luôn. Mình thích ăn nạc nạc cho nên là mình chọn cái loại thịt đùi, còn các bạn thích nhiều mỡ thì mình dùng ba rọi cũng ngon, hoặc là thịt nạc vai cũng ngon nữa. Cho trên đây một ít thính gạo á, rang xay nhuyễn, có thể tự làm hoặc là mua ở chợ. Những cái quầy mà bán bì cuốn bánh tráng rồi là có bán hết luôn. Làm nước cốt dừa thì mình cho hết 300ml nước cốt dừa nha. Thêm vào đây một ít đường và muối nè. 1 muỗng canh bột năng nữa để tạo cái độ sệt cho nước cốt. Khuấy đều cho nó tan hẳn á, chứ các bạn cho hết vô lần chút nó dễ bị ốc trâu lắm. Nó tan ra thì hảo hòa tan vào trong cái phần nước dừa. Bên đây là mình có một ít hành lá mình cắt nhỏ sẵn, chút nữa cho vào nước cốt nó sẽ ngon. Thắng thì các bạn để lửa vừa thôi ha, đừng có để lửa lớn quá, nước cốt nó sẽ chín kỹ, nó sệt lại. Khi mà nước cốt nó sệt thì hãy cho hành vô, rồi lúc này các bạn khuấy đều một cái nữa là tắt bếp được rồi, để hành nó giữ được cái mùi thơm và màu đẹp. Mình làm xong hết rồi, bánh tằm nó còn hơi ấm ấm, nóng nóng thì mình thấy nó hơi ướt ướt. Các bạn để vài tiếng á, nó nguội hoàn toàn á, thì nó sẽ khô ráo hơn. Nhìn nó cái sợi bánh nó dẻo mềm ngon quá à, nó không có bị cứng đâu. Ăn kèm một ít rau sống sắc nhỏ ha. Thịt bì trộn. Cuối cùng là chan nước cốt dừa nè, thêm một ít đậu phộng rang nữa. Nước mắm chua ngọt kèm đồ chua củ cải. Ngon quá các bạn ơi. Làm xong là đói bụng luôn á. Chắc xử luôn nguyên dĩa này luôn á, nó mới phê. Quá trời ngon luôn. Chan thêm nước mắm á các bạn, nó cay cay chua ngọt đó thì nó sẽ ngon ha. Kết hợp với độ béo từ nước cốt dừa nữa. Thịt kia thì mặn mặn ngọt ngọt. Ăn cái này á là no luôn á. Ngon hơn so với các bạn ăn bún bì, và ngon hơn so với các bạn ăn bánh ướt bánh cuốn luôn. Nó lạ miệng lắm, bột á thì nó dai dai mềm mềm dẻo dẻo. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh mình. Và vui lòng mua thêm các sản phẩm ở trong kênh mình thì mời các bạn bấm vào đường link trong phần mô tả video. Mình bán liên kết với Shopee. Xin cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại những video tiếp theo.